Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi đao đỗ hồi sinh nhục thân phóng một đao đến trước mặt Tử Dương thì đã bị hắn sử dụng nghiệp hỏa chi tai xua tan đi hết thảy. Đến nước này thì gã chỉ còn bước xin tha mạng. Lúc này, Tử Dương nói rằng hắn đã nghe người ta truyền lại trong thần điện tồn tại một thanh bảo khí tên là Vĩnh Hằng Chi Kiếm có phải không? Dĩ nhiên tên kia không có gan dám nói dối. Tuy nhiên, hắn cũng cho hai người biết nơi cất giữ thanh kiếm kia ở bên trong hạch tâm của băng hà thần điện. Mà trong đó chúa tể cấm điện đang ngủ say, hắn thực sự không dám quấy nhiễu. Nghe vậy, Tử Dương đảm bảo dù tên kia có thức tỉnh thì gã vẫn an toàn. Bởi vậy rất nhanh, dưới sự chỉ dẫn của Đa Mỗ, cả ba đã đi vào bên trong hạch tâm băng hà thần điện. Lúc này, Đa Mỗ cất giọng nói: "Vô thượng chí tôn, nữ hoàng vạn ma tộc Giá Lâm." Cả một huyệt động yên tĩnh hiển nhiên không có tính đáp trả. Tử Dương rõ ràng cảm nhận được khí tức của tên chí tôn kia, hắn biết gã ta chỉ là đang giả vờ ngủ say mà thôi. Chính vì vậy, hắn đã đánh ra một chưởng khiến gã thức tỉnh. Rất nhanh, một giọng nói ma mị vang lên giữa đại điện. "Ha ha, ngươi là tu sĩ nhân tộc có gan lớn nhất mà ta từng gặp. Có thể chiến thắng Đa Mỗ đi tới đây, chứng minh ngươi cũng có chút bản tĩnh, nhưng muốn đánh chủ ý tên Vĩnh Hằng Chi Kiếm, chỉ sợ ngươi vẫn chưa đủ tư cách đâu." Rất rõ ràng, đối phương đang dùng cách này để đuổi khéo Tử Dương, mà ở phía đối diện, Tử Dương cũng không thua kém, lập tức lên tiếng: "Có đủ tư cách hay không là kiếm định đoạt, không phải do ngươi nói. Nếu như ta đoán không sai, cái gọi là cấm địa ma tộc chỉ tài ngươi không muốn để thần khí này rơi vào tay người khác. Ngươi muốn chiếm nó làm của riêng, nhưng không có bản tĩnh phá vỡ ma tinh to lớn này. Ta nói đúng không?" Nhãn Nhĩ Tháp Ni Đa bị nói trúng tim đen nên vô cùng tức giận, đã lập tức ra lệnh cho Bố Lạp Mễ Á đuổi Tử Dương đi. Rất nhanh, giữa không trung đột nhiên lóe lên một đạo quang ảnh màu đỏ thẫm, giống như quỷ mị bay về phía Tử Dương. "Cẩn thận, đó là một bộ pháp khác của băng hà thần điện đấy." Lạc Trần hét lên, muốn giúp một tay nhưng lại phát hiện toàn thân đã bị chế trụ bất động. Chính vì thế, nàng quay qua phía tên cầm đầu hỏa hoạn nói: "Chí tôn các hạ, ta cảm thấy hai bên đánh tiếp như vậy cũng không có nghĩa gì. Nếu như Tử Dương đánh thắng, băng hà thần điện các ngươi sẽ gà bay trứng vỡ, thần khí cũng phải mất. Như vậy sẽ rơi vào kết cục bị lật đổ. Còn nếu chí tôn các ngươi thắng, hôm nay mọi thứ cùng lắm chỉ xem như chuyện gì cũng chưa từng xảy ra, các ngươi vẫn không mở được ma tinh bên trong thần kiếm." Lạc Trần nói một phen này dường như đã lập tức nói trúng mấu chốt của vấn đề, cũng làm Tử Dương lộ ra nụ cười hài lòng. "Vậy nữ hoàng đại nhân, ý của ngươi là?" "Rất đơn giản, ta và hắn một nhóm, những người mạnh nhất băng hà thần điện các ngươi tạo thành một nhóm, hai nhóm liên thủ thử phá vỡ ma tinh, thức tỉnh Vĩnh Hằng Chi Kiếm. Trong lúc đó, ta sẽ vận dụng sức mạnh ma tâm, dốc hết toàn lực để tử. Nếu như thật sự có thể đắc thủ, mong chí tôn cho ta mượn tạm Vĩnh Hằng Chi Kiếm này dùng một chút. Mà ta cũng sẽ cân nhắc thả ra một phần sức mạnh ma tâm xem như đền bù, như vậy chính là cả hai cùng có lợi." Sau khi đạt được thỏa thuận, tất cả cùng nhau đi đến trước thanh kiếm có ma tinh sáng chói, từng luồng sức mạnh liên tục vận chuyển khiến toàn bộ thần điện như muốn nổ tung. Trong quá trình cùng Tử Dương liên thủ, hiển nhiên Lạc Trần được lợi nhiều hơn mất. Nhân loại trước mắt không chỉ giúp nàng giảm nhẹ đau đớn do ma tâm phản phệ, mà còn cùng nàng đối phó với đám người kia. Chính vì vậy, trong khoảnh khắc khi ma tinh xuất hiện vết nứt, Lạc Trần đã liều mạng đánh một chưởng lên người Tử Dương. Sau bị đánh úp bất ngờ, khiến hắn phun ra một ngụm máu, trùng hợp dung nhập vào Vĩnh Hằng Chi Kiếm, khiến thanh kiếm ngủ say ngàn năm chính thức nhận chủ. Khoảnh khắc Tử Dương nắm trong tay thanh kiếm bậc nhất thiên hạ, tóc trắng như tuyết tung bay trong gió, tạo nên một hình ảnh kinh diễm. Lạc Trần liền lập tức khuỵu gối. Nàng nguyện rằng từ giờ phút này sẽ vĩnh viễn thần phục nam nhân trước mắt. Trái lại, đám chí tôn thấy chuyện tốt của mình bị hủy hoại trong tay Lạc Trần, liền lập tức giận dữ xông lên. Cũng trong lúc này, đám người Ngư Tam Nương và Tuệ Tâm đang ở trung tâm đạo huyệt của Vạn Ma Sào thì bất ngờ chứng kiến vô số linh hồn đọa ma từ dưới đất chui lên, lập tức bao vây tất cả bọn họ. Trở lại bên trong băng hà thần điện, khoảnh khắc vô thượng chí tôn phóng tới trước mặt Tử Dương, Lạc Trần lập tức xông tới chắn trước mặt hắn. Lúc này thì Tử Dương đang mải ngắm nghía thanh kiếm cũng quay người lại, ánh mắt khẽ liếc qua tên gia hỏa đang lao tới, hắn lạnh giọng nói: "Chơi đùa như vậy đủ rồi." Ngay sau đó, Vĩnh Hằng Đệ Nhất Kiếm trên tay hắn vung ra, lập tức phá nát ma tâm trên người vô thượng chí tôn. Chứng kiến một màn này, tất cả mọi người đều thất kinh, duy chỉ có Nhãn Nhĩ Tháp Ni Đa trợn mắt nhìn Tử Dương miệng không ngừng lẩm bẩm: "Người rốt cuộc là tiên hay là ma?" Không đợi Tử Dương trả lời, gã đã ngay lập tức ngã xuống. Đến đây tôi cũng hết tập 57 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.